Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là món bánh canh bột sắt tôm thịt. Bánh canh bột sắt là món ăn dân dã mang đậm chất miền Tây. Sợi bánh canh làm từ bột gạo, dẻo dẻo dai dai, hòa quyện cùng với nước dùng có vị ngọt đậm đà từ thịt và tôm, vị béo béo của nước cốt dừa đem đến cho người ăn một hương vị mới lạ. Cách làm của sợi bánh canh tại nhà rất là đơn giản. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau nấu món bánh canh bột sắt tôm thịt này nhé. Nấu bánh canh thì mình có những cái nguyên liệu như sau: 500g bột gạo lọc, 100g bột mì ngan. Mình dùng bột mì ngan để nhồi bánh canh để cho sợi bánh canh của mình có độ dai nhưng vẫn mềm chứ không bị cứng. 100g bột năng này mình dùng để sắc sợi bánh canh. 150ml nước cốt dừa nhất, 1,5 lít nước dừa nhì để mình nấu bánh canh, 300g tôm và 300g thịt. Thịt này mình xay nên nó hơi nhuyễn, còn các bạn muốn to thì các bạn bằm nha. Và hành lá. Đầu tiên đi nhồi bột, mình cho vào đây 500g bột gạo lọc và cho thêm 100g bột mì ngan vào. Các bạn cho thêm 1 muỗng cà phê muối vào bột. Mình dùng đũa mình trộn cho muối và hai loại bột này đều lại với nhau. Các bạn sẽ cho vào đây 200ml nước sôi. Nước sôi này là các bạn nấu nó đang sôi trên bếp, các bạn cho vào luôn chứ các bạn không có cho nước ấm nha. Mình dùng đũa mình trộn sơ cái phần bột này lên. Các bạn đậy bột này lại và ủ trong khoảng 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ bắt đầu mình nhồi bột nha. Bột gạo của mình sử dụng là bột nó có những cái hạt to chứ nó chưa có mịn, nên mình sẽ bóp những cái hạt này cho nó nhuyễn ra. Khi mà nhồi bột các bạn đeo bao tay vào, mình nhồi nó sẽ dễ hơn, nó không có bị dính tay của mình nhiều. Bột đã hơi nhuyễn rồi nè, mình sẽ cho vào đây 150ml nước cốt dừa nhất. Mình cho nước cốt dừa vào bột mình nhồi như vậy thì sợi bánh canh của mình nó sẽ được béo hơn. Nhồi được một lúc các bạn thấy bột nó hơi kết dính lại với nhau thì mình sẽ cho nước ấm vào đây để mình nhồi. Khi cho nước ấm vào để nhồi bột thì các bạn nhớ là mình cho vào từ từ thôi nha. Các bạn nhồi các bạn thấy nó còn khô thì các bạn cho tiếp, chứ các bạn đừng cho một lần nhiều quá, bột của mình nó sẽ bị nhão á. Với 500g bột gạo và 100g bột mì ngan thì mình sẽ cho vào đây là 600ml nước để mình nhồi. 600ml nước này bao gồm cả nước sôi, nước cốt dừa và nước ấm. Nhưng mà cái lượng nước này nó còn tùy thuộc vào bột của mình cũ hay mới, nó sẽ hút nước nhiều hay ít, nên các bạn sẽ cho vào từ từ thôi. Các bạn tiếp tục cho nước ấm vào bột, các bạn nhồi cho đến khi nào các bạn thấy bột nó dẻo mịn thành một khối như thế này là được. Bột đã được nhồi xong thì mình sẽ cho một ít bột năng lên trên thớt. Mình sẽ cho khối bột lên thớt và cắt khối bột này thành 2 phần. Mình lấy một phần bột và nắn cho nó dài ra. Sau đó sẽ cắt cái phần bột này ra làm 3 phần. Cái phần này là tùy các bạn có thể cắt nhỏ hay to là tùy các bạn nha. Mình sẽ rải một cái lớp bột năng lên trên thớt và cho khối bột lên trên. Sau đó các bạn sẽ dùng một cái chai hoặc một cái dụng cụ gì mà các bạn có thể cán cho bột nó mỏng ra là được. Khi cán bột thì các bạn sẽ cán nhẹ nhẹ cho bột nó mỏng ra thôi, chứ các bạn đừng cán mạnh quá, bột nó sẽ bị dính xuống thớt á. Cán bột mỏng khoảng 1cm thì mình sẽ rải một cái lớp bột năng lên trên. Mình sẽ dùng dao mình cắt bột thành những cái sợi dài tầm khoảng 1cm. Cắt được một ít rồi thì mình sẽ rải bột năng lên trên để cho bột nó đừng có dính lại với nhau. Ở đây mình thích ăn cái sợi bánh canh nó to nên mình cắt to, còn nếu như không thì các bạn sẽ cắt nhỏ tùy theo ý các bạn nha. Mình cứ cắt được một ít là mình sẽ rải một cái lớp bột năng lên trên như vậy. Các bạn nhìn cái sợi bánh canh của mình nè,
Mình dùng tay mình lấy nhẹ từng sợi ra để cho nó đừng có dính lại với nhau nha các bạn. Sợi bánh canh rất là dẻo dai luôn á. Sợi bánh canh sau khi cắt rồi thì các bạn sẽ rải một cái lớp bột năng lên dĩa và mình cho bánh canh lên. Mình sẽ để các sợi bánh canh này xen kẽ với nhau và rải cho nhiều bột năng để cho các sợi bánh canh đừng có dính lại với nhau. Và mỗi một dĩa mình sẽ để ít bánh canh thôi, mình chia ra làm nhiều dĩa nha. Luộc bánh canh thì các bạn sẽ nấu một cái nồi nước thật là sôi, các bạn sẽ dùng một cái sạn mình đẩy nhẹ bánh canh xuống. Các bạn cứ để yên đó, các bạn đừng có đụng vào, nó sẽ bị gãy đó. Nước sôi được một lúc, bột hơi chín, những cái sợi bánh canh này đã bắt đầu tách rời nhau ra rồi nè. Mình dùng đũa tách nhẹ cho những cái sợi bánh canh này nó rời ra. Những sợi nào mà còn dính thì các bạn sẽ ấn xuống nước sôi, chờ một lúc sau bột chín thì những cái sợi này nó sẽ tách nhau ra. Khi mình luộc bánh canh thì các bạn sẽ dùng đũa, các bạn đảo nhẹ nhàng thôi, chứ mà mình dùng vá mình đảo thì sợi bánh canh của mình nó rất là dễ bị gãy. Các bạn luộc tầm khoảng 10 phút, thấy bánh canh nó trong nổi lên trên mặt nước là lúc này bánh canh đã chín rồi đấy. Mình sẽ vớt ra một thau nước. Để mà bánh canh nó ít bị dính lại với nhau thì khi luộc bánh canh các bạn có thể cho một ít dầu ăn vào trong nồi nước luộc. Các bạn vớt bánh canh ra, mình ngâm trong thau nước và tiếp tục luộc cho đến khi hết cái phần bột còn lại. Trong lúc đó thì mình sẽ đi ướp cái phần tôm và thịt. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không ăn được bột ngọt thì mình không để bột ngọt nha. 1 muỗng cà phê tiêu và cho hành lá vào. Mình trộn đều tôm thịt này lên và để ướp trong khoảng 15 đến 30 phút. Tôm này mình đập dập, cắt khúc thành những cái miếng nhỏ vừa ăn, còn không thì các bạn có thể để nguyên con luôn cũng được. Trước khi mà cho vào nồi bánh canh nấu thì mình sẽ xào tôm và thịt này trước. Mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn và cho hành tím băm vào để mình phi vàng. Khi mà hành tím đã vàng thơm rồi thì mình sẽ cho tôm thịt vào để mà xào. Các bạn chỉ cần xào cho tôm thịt này săn lại chứ không cần chín. Một chút mình sẽ cho vào nồi bánh canh để mình nấu nữa. Các bạn thấy có màu đỏ là do gạch của con tôm đó các bạn. Nấu bánh canh thì mình sẽ cho vào nồi 1,5 lít nước dừa nhì, hay còn gọi là nước dừa dảo. Nếu mà không có đủ nước dừa dảo thì các bạn cho thêm nước lạnh vào nha. Chờ cho nước sôi thì các bạn sẽ cho tôm thịt vào để mà mình nấu. Ngoài cái tôm thịt thì các bạn cũng có thể nấu bánh canh với thịt vịt hoặc là bánh canh cá lóc cũng rất là ngon. Khi mà nồi bánh canh sôi lên có bọt, các bạn có thể vớt bọt sơ qua để cho nồi bánh canh được đẹp, chứ các bạn không cần vớt kỹ. Do mình nấu bánh canh với nước cốt dừa, nếu các bạn vớt kỹ quá sẽ vớt hết cái phần nước cốt dừa, làm cho nồi bánh canh của mình không còn béo ngon nữa. Tôm và thịt mình đã xào trước rồi nên nó cũng rất là nhanh chín. Khi tôm và thịt đã chín rồi, các bạn sẽ cho bánh canh vào trong nồi. Bánh canh thì mình vẫn để trong thau nước mình ngâm, đến khi nào mình cho vào trong nồi thì mình mới vớt ra nha. Bạn nào muốn nồi bánh canh có độ sánh hơn thì các bạn không cần phải luộc bánh canh trước. Các bạn nhồi bột xong rồi các bạn sẽ cho trực tiếp bánh canh vào trong nồi nước dùng để mà mình nấu cho bánh canh chín luôn. Mình nêm vào đây là 1 muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh muối. Mình khuấy nhẹ cho gia vị tan ra là mình có thể tắt bếp rồi. Các bạn cho thêm hành lá vào để nồi bánh canh của mình được thơm và hấp dẫn hơn nha. Mình cho thêm 1 muỗng canh nước mắm vào để nồi bánh canh được dậy mùi thơm. Cuối cùng mình sẽ cho thêm vào một ít tiêu. Và các bạn có thể nêm nếm gia vị lại một lần nữa để phù hợp với khẩu vị của gia đình mình nhé. Khi nhồi bánh canh bằng bột gạo, các bạn cho thêm bột mì vào
thì sợi bánh canh kia nấu xong nó sẽ dai nhưng vẫn mềm chứ không có bị cứng như các bạn nhồi với bột năng. Bánh canh các bạn ăn không hết, các bạn cho vào ngăn mát của tủ lạnh để bảo quản. Đến ngày hôm sau các bạn đem ra mình hâm lại, các bạn ăn thì bánh canh vẫn dai mềm thơm ngon. Mình cho bánh canh ra chén và mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Bánh canh tôm thịt khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được sợi bánh canh dai mềm cùng với vị ngọt của tôm thịt, vị béo ngậy của nước cốt dừa đem lại một cái hương vị vô cùng hấp dẫn. Để nấu được nồi bánh canh tôm thịt nước cốt dừa thơm ngậy đặc trưng hương vị miền Tây thì cũng rất đơn giản chứ không hề khó. Các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!